Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh của Điện lạnh Machi. Thì hôm nay mình có sửa chữa cái tủ lạnh sáp 4 cánh như này. Thì sau đây mình sẽ bắt đầu kiểm tra và sửa chữa. Thì mình sẽ quay clip để chia sẻ cho anh em xem là cái tủ này nó bị hư hỏng như nào. Thì theo như cái bác chủ chia sẻ thì cái tủ này thì hiện tại là đã được một số anh em đã sửa chữa rồi. Tuy nhiên là hiện tại thì nó vẫn chưa khỏi bệnh, và cái hư hỏng hiện tại đó là cái ngăn mát này là không mát được. Đấy, thì mình kiểm tra hiện tại thì cái ngăn mát là không mát. Chúng ta sờ những sản phẩm và những cái quả dưa cũng như là cái đồ vật trong cái ngăn này chúng ta không thấy mát. Đây các bạn nhé, model tủ đây, sáp SG F70 PVSL, dung tích là 573 lít. Rồi thì hiện tại cái tủ này thì đang mắc cái căn bệnh là cái ngăn mát là không mát được. Rồi thì là cái ngăn đông thì là vẫn lạnh ok. Đây, ngăn đông thì lạnh bình thường. Tuy nhiên là nó có bám một chút cái đá ở đây. Thì cái vấn đề bám đá ở đây thì nó đơn giản thôi, chúng ta sẽ xử lý sau. Đây các bạn nhé, sản phẩm ở trong cái đồ này là đông đá rất là tốt. Đấy, thực phẩm ở trong này là đông rất là tốt. Rồi thì cái hư hỏng cái bệnh của cái tủ sáp này hiện tại thì là cái ngăn mát là mất mát, là không mát được. Thì còn cái ngăn đông là vẫn hoạt động bình thường. Thì tuy nhiên là chỉ có bám đá ở một chút đây. Thì cái nguyên nhân bám đá đây là do bị hư hở cái cửa ron cửa này các bạn nhé. Thì cái ron cửa này nó bị hở, dẫn đến là quá trình hoạt động thì nó hút cái không khí bên ngoài tủ vào, dẫn đến là gặp lạnh và nó sẽ đông đá ở ngay vị trí này. Và nó đông ở đâu thì thường nó sẽ hở gần khu vực đó. Thì cái đó chúng ta sẽ kiểm tra và xử lý sau. Rồi thì sau đây mình cũng đã tháo cái nắp chắn đằng sau này ra rồi. Thì mình sẽ quay sơ qua cho anh em ta tham khảo. Hiện tại thì block đang chạy. Thì cái tủ này nó có cái quạt làm mát block các bạn nhé. Đây, sản xuất made in Thailand này. Hiện tại thì cái block làm lạnh nó đang hoạt động. Thì dòng làm việc hiện tại là 0,8586. Đây là bo mạch điều khiển của nó. Thế thì theo như mình đã kiểm tra sơ qua ở bên trong ấy, thì cái tủ này hiện tại mất mát ngăn trên và cái ngăn đông đang làm việc bình thường. Và nguyên nhân hiện tại mình đang kiểm tra thấy đó là gì? Cái quạt ngăn mát không hoạt động. Đấy, thì mình kiểm tra sơ qua cái bo mạch điều khiển của cái tủ này thì mình thấy anh em thợ người ta đã cắt cái dây điện ra như này, và người ta có đấu cái dây điện xuống ở đây như thế này. Rồi, thế thì mình cũng đã kiểm tra theo cái chia sẻ trên cái sơ đồ mạch điện của tủ. Thì là mình thấy rằng là gì, hai cái dây đen đỏ này, đen trắng này mà anh em thợ người ta đã cắt ra ấy, thì nó là hai cái dây của cái quạt của cái ngăn mát. Và người ta đấu hai cái dây này xuống vào hai cái dây chân cấp nguồn của cái quạt ngăn đông. Thì quạt ngăn đông là loại quạt 3 dây các bạn nhé. Thì nó có 3 dây là dây trắng, dây nâu và dây tím. Đó, thì theo như trên chia sẻ trên sơ đồ mạch điện á, thì cái quạt ngăn đông ấy là cái quạt mà người ta ghi chữ FM đấy các bạn nhé. Thì nó có 3 dây, nó ở cái chân 1, 2, 3 của cái rắc mà có 9 chân tất cả. Thế còn cái quạt ngăn mát ấy thì các bạn thấy là ở đây người ta có gì, có cái rắc ở rắc 10 chân. Thì có một cái ghi là damper là có 4 giây rồi. Thì còn một cái người ta ghi là RM đấy. RM tức là cái refrigerator motor, tức là quạt của ngăn mát. Và quạt ngăn mát thì quạt 2 giây thôi. Đó, thì hiện tại là mình kiểm tra là mình thấy là hiện tại là cái quạt ngăn mát đang không có hoạt động. Quạt ngăn mát đang không hoạt động. Và người ta đã cắt cái dây cấp điện của quạt ngăn mát để đấu xuống cái chân cấp nguồn của cái quạt ngăn đông. Như vậy là cái ban bệnh này là chắc chắn là hư hỏng liên quan tới mạch điện, và anh em thợ người ta đã người ta đã cắt dây ra như này. Rồi, đấy là cái kiểm tra sơ qua thì cái hiện trạng trước khi chúng ta sửa chữa. Thế thì cái ban bệnh mà cái quạt là nó không mát, cái ngăn mát, và chúng ta xác định là nó bị cái quạt ngăn mát nó không hoạt động ấy, thì đầu tiên các bạn sẽ kiểm tra cho mình là cái vấn đề là liên quan tới gì, tới cái công tắc cửa. Đó, để kiểm tra là công tắc cửa thì rất là đơn giản thôi. Tại vì công tắc cửa mà nó bị hở hoặc chập chờn là cái quạt nó sẽ không hoạt động. Thì để kiểm tra cái vấn đề này thì các bạn chỉ cần đóng khẽ hé cái cửa và chúng ta thấy là cái đèn ở bên trong kia mà nó tắt được. Đây các bạn nhé, mình có ánh sáng và các bạn nhìn vào cái ánh sáng của cái khe này này. Đây, mình khép vào mà nó tắt này.
Đó, mình mở nhẹ mà nó sáng được. Đấy, các bạn chỉ cần khẽ hở này thôi. Đấy, chúng ta chỉ cần khép như vậy mà chúng ta thấy là cái bóng đèn ở bên trong này nó còn tắt và mở nhẹ mà nó sáng được ấy, thì chứng tỏ là cái công tắc là ok, công tắc là tốt. Rồi, vấn đề đầu tiên mà vấn đề liên quan tới quạt không chạy là các bạn phải nhớ là kiểm tra cái công tắc cửa. Thế thì công tắc cửa cái loại này thì người ta sử dụng công tắc từ các bạn nhé. Và trên cái thành tủ này là không có cái nút công tắc cơ nào cả. Đó, hai bên đều là không có. Các bạn mình quay cho các bạn xem là không có công tắc cơ, như vậy là nó hoạt động công tắc từ. Thế thì công tắc từ nó nằm ở đâu? Thì nhiều khi anh em đi sửa, anh em còn mới ra nghề thì chưa nắm được, chúng ta sẽ không xác định nhanh được công tắc của cái cánh cửa nằm ở đâu. Thì mình chia sẻ cho các bạn cách nhận định nhanh này. Một là các bạn nhìn trên cái cánh tủ này, những cái vị trí nào mà nó có cái gì, có một cái vị trí nó lồi ra, và khi chúng ta đóng cửa vào nó áp vào đây thì đấy chính là cái nam châm của công tắc từ. Còn tuy nhiên là cái model tủ này là các bạn thấy là cả trên cả dưới là không thấy đâu, đúng không ạ? Chúng ta không thấy có cái gì cả. Thế thì các bạn thấy là đây chỗ này nó có một cái phần liên quan tới điện. Đấy, thì các bạn phải để ý cho mình rằng là gì, cái chỗ này có phần liên quan đến điện thì chắc chắn khi chúng ta đóng cửa vào mà nó nhận dạng được thì cái nam công tắc từ nó phải nằm ẩn ở trong này. Đấy, nhà sản xuất sẽ để ẩn ở đâu trong chỗ này thì các bạn đóng cửa vào. Đó, và các bạn để ý nhé, là để cái cửa ngăn đông này ngăn đông cũng không có nhé, ngăn đông cũng không có cái chỗ nào để liên quan đến công tắc từ. Như vậy là tất cả các công tắc từ đều được nằm ở bên trong, trong cái hộp phần đen nhựa đen nó nằm giữa hai cái cánh cửa của ngăn mát và ngăn đông. Thì chúng ta sẽ muốn biết công tắc nằm ở đâu, và khi chúng ta kiểm tra và chúng ta thấy là nó hư hỏng cái công tắc thì lúc đấy chúng ta sẽ tháo ra để kiểm tra nhé. Để xác định công tắc nó có chập chờn và hư hỏng không thì mình vừa chia sẻ anh em rồi, chúng ta cứ đóng hé cái cửa này, chúng ta sẽ nhìn quan sát cái đèn ở bên trong ấy, nó đóng mở, chúng ta đóng mở cái cửa mà nó có thể tắt bật được là hiện tại là công tắc ok. Rồi thì sau đây mình sẽ tiến hành là tháo ra để chúng ta kiểm tra trực tiếp xem là cái quạt này nó có hoạt động được hay không. Rồi mình sẽ quay chia sẻ cho anh em tham khảo thêm tiếp theo. Rồi, sau khi mình đã tháo sơ qua đây rồi, sắp chuẩn bị tháo ra rồi, thì mình sẽ chia sẻ cho anh em một tí xíu. Đó là các anh em để ý là cái dây điện ở cái hộp này là anh em thợ trước là đã cắt tung tóe như này rồi. Anh em thấy là đây có gì? Có mấy cái đầu dây điện luôn. 1, 2, 3, 4. Đó. Các anh em thấy là gì? Anh em thợ trước là cắt cái dây rồi, sensor của nhiệt độ ngăn mát là không biết là lắp ở đâu rồi, mà bình thường nó phải gài vị trí này các bạn nhé, trong cái hộp nhỏ nhỏ này. Rồi mình sẽ tiếp tục tháo hẳn ra và chúng ta sẽ đối với những cái tủ mà anh em thợ người ta đã sửa chữa 1-2 lần không được, hoặc là đã qua tay một anh em khác sửa rồi, thì để kiểm tra được và sửa chữa được cái bệnh của cái máy cũng như là làm cho cái máy nó chạy ổn định thì chúng ta cần phải kiểm tra, thanh tra lại tất cả những cái vấn đề gì mà nó không đạt yêu cầu thì chúng ta phải xử lý lại cho khách hàng thì mới chạy ok được các bạn nhé. Chúng ta phải kiên trì chứ không là chúng ta thấy vậy hoang mang là sẽ không sửa được máy đâu. Rồi sau đây mình sẽ tiếp tục tháo ra và mình sẽ chia sẻ cho anh em cái cách quy trình mình khám chữa một cái tủ này nó từ đầu đến cuối như nào, thực tế nó như nào mình sẽ kiểm tra và xử lý như thế. Mình không chia sẻ cho anh em tham khảo, không hề giấu giếm một cái gì cả. Thì cái gì chúng ta chưa biết thì chúng ta tìm hiểu và học hỏi cũng không xấu gì các bạn nhé. Còn cái gì chúng ta biết rồi thì chúng ta phải làm cho nó tốt. Rồi ok, mình sẽ tiếp tục tháo ra. Rồi quay trở lại tiếp tục với cái tủ lạnh sáp như này. Thì sau khi mình đã kiểm tra ấy, thì mình sẽ chia sẻ cho anh em là cái lý do cái ban bệnh của cái tủ này nó như thế nào. Thì tại vì là mình đi có một mình cho nên là mình không có ai quay video clip cả, cho nên mình sẽ không thể có người quay để mình khám trực tiếp cho anh em xem. Thực ra vài bước khám đơn giản thôi. Thì chung quy lại thì như lúc trước khi mình tháo tủ ra ấy, thì mình chia sẻ cho các bạn biết rồi là các anh em trước đã sửa thì không hiểu lý do gì là anh em đã cắt cái bộ dây đấu ở đây. Thì như các bạn đã biết là mình lúc trước khi mình mở tủ ra thì mình đã quay cho anh em xem là các anh em trước đã cắt cái dây ở đây. Thì theo như mình nhận định là anh em đang cắt mất cái gì, cái sensor cảm biến của cái nhiệt độ ngăn mát. Thì cái dây sensor thường nó là hai cái dây màu trắng này, giờ nó mất rồi. Thì theo kinh nghiệm mình chẩn đoán thì đây là hai cái dây sensor. Rồi thế thì cái damper á, cái chia gió điều khiển cái cửa gió của cái ngăn mát ấy, thì anh em đang chèn một miếng xốp. Thì các bạn biết là anh em đang cắt miếng xốp và đang chèn ở đây này, tức là chèn cho nó mở một cái khe cố định như này, tức là bản thân damper không chạy được. Thì để mà cái cách để mà chúng ta test cái mạch điện xem là còn chạy được damper hay không á, thì nếu mà cái mạch điện nó bình thường á, thì các bạn sẽ rút điện ra và các bạn cắm điện lại. Thì bao giờ mạch điện người ta cũng sẽ điều khiển để đóng cái damper này hết lại rồi người ta lại mở ra, giống như kiểu cái cửa gió điều hòa là khi các bạn để ý là nguyên tắc điều khiển nó giống nhau,
thì cái cửa gió điều hòa, ví dụ khi các bạn tắt máy ở dạng mất điện thì cái cửa gió nó đang bị há mồm chẳng hạn, thì các bạn bật lại thì bao giờ nó sẽ gì, mạch điện nó sẽ đóng cái cửa gió lại rồi đó nó mới mở ra. Thì đấy, các bạn nào mà đi sửa hay để ý thì các bạn sẽ hiểu được là cái nguyên lý làm việc, thì có dễ biết cách kiểm tra, chứ cũng không có cái sách vở nào nói lên cả. Thì chúng ta đi làm thì đôi khi chúng ta phải để ý, bởi vì thực ra có những kiến thức mình chia sẻ cho các bạn đều là kinh nghiệm, chứ cũng không có ai dạy cho mình từ xưa tới nay cả. Vì phần lớn là mình phải nghiên cứu và phải tự học hỏi là chính. Còn thầy giáo thì đi học nghề chỉ dạy cho chúng ta những cái cơ bản, và thậm chí là những cái mà cơ bản nhất, sau này chúng ta phải tự mình phát triển thôi. Thì đây mình đi làm kinh nghiệm, mình đúc kết, mình chia sẻ cho anh em những cái kỹ năng chúng ta có thể kiểm tra nhanh những thiết bị để biết là nó có hỏng hay không và cái mạch điện có điều khiển được hay không. Rồi, thì đối với cái ban bệnh của cái máy này thì mình sẽ chia sẻ cho anh em là nguyên nhân ngay từ đầu là mình cần khám những cái gì, và chúng ta sẽ nhìn vào đâu để chúng ta chuẩn đoán. Như vậy là cái bệnh không chạy ngăn mát đây là thứ nhất là cái damper này là không điều khiển được, nên anh em phải chèn như này là cái thứ nhất. Thứ hai là giả sử nếu chạy đủ nhiệt rồi thì tại sao ạ, là cái quạt, cái damper này phải đóng lại và cái quạt kia là phải ngắt, đúng không ạ? Thế thì anh em thợ trước ấy, người ta cái sensor ấy, thì mình quay cho các bạn xem này. Thì cái sensor thì anh em thợ trước người ta đã vứt bỏ đi rồi. Thì các bạn thấy là cái vị trí nhét sensor đây này là nó không có sensor nữa, và người ta có dán cái băng xốp ở đây để che cái sensor, là anh em cắt vứt đi rồi, cắt đâu ấy mình không thấy nữa. Thế thì đây ở trên cái mạch điện này thì mình chia sẻ cho các bạn lúc nãy trước khi kiểm tra thì mình chia sẻ cho các bạn rồi, là mình thấy ở đây có cắt 2 cái dây. Thì 2 cái dây này theo như mình điều tra thì đây là 2 cái dây mà sẽ cấp nguồn cho cái quạt của ngăn mát. Đó, điều khiển cung cấp nguồn cho quạt ngăn mát. Là quạt ngăn mát của cái tủ này thì nó dùng 2 giây và quạt ngăn đông thì dùng 3 giây. Thì theo như trên cái sơ đồ nhà sản xuất người ta công bố ở đây thì các bạn sẽ thấy là cái FM tức là quạt ngăn RM là dùng quạt 2 giây, tức là quạt của ngăn mát thì dùng 2 giây, còn FM là quạt ngăn đông là dùng loại quạt 3 giây, và cái quạt 2 giây nữa của cái quạt làm mát cái dàn nóng ở đây. Đấy, như các bạn biết là quạt làm mát dàn nóng và thổi mát block luôn. Rồi, thế thì mình do là không có người quay, mình đã đo rồi, là mình hiện tại là mình thấy ở đây là không có điện ra ở 2 cái chân này, trong khi là tủ đang đóng cửa các bạn nhé. Rồi, mình sẽ đóng cửa này. Đấy, cửa mở lâu quá thì cái tiếng chuông nó kêu tinh tinh, nó báo hiệu chúng ta mở cửa quá lâu. Đây thì mình sẽ đo cho các bạn xem là hiện tại là gì. Hiện tại là cái đây, đồng hồ mình đang để thăng 50V DC các bạn nhé. Và mình đo hiện tại là 2 cái dây đen trắng này, tức là 2 cái dây mà mình đã điều tra trên sơ đồ mạch điện, là mình đã điều tra là 2 dây đen trắng này là cấp nguồn cho cái quạt ngăn mát. Và mình thấy là hiện tại là 2 cái chân này đang mất điện áp, tức là không có điện áp điều khiển các bạn nhé. Đấy, không có điện áp điều khiển. Đó là không có điện này. Đấy. Thế thì anh em thợ trước người ta đã cắt ra và người ta đấu nhờ 2 cái dây này xuống 2 cái vị trí cuốn băng dính ở đây, và người ta để mối nối hở đây. Tức là người ta sẽ đấu nhờ 2 cái chân này xuống 2 chân cấp nguồn của quạt 3 giây. Đó là cái quạt là luôn luôn chạy. Quạt luôn luôn chạy, kể cả các bạn là gì? Kể cả là cái tủ mà nó nghỉ rồi thì nó vẫn chạy, bởi vì khi tủ nghỉ thì cái chân cấp nguồn cho quạt 3 giây này nó vẫn luôn luôn có, và cái chân phát lệnh chạy là nó chưa chạy, trên lúc nào chân cấp nguồn cũng có thì cái quạt ngăn mát chúng ta là chạy suốt trong quá trình tủ cắm điện. Đó là một cái đặc điểm. Thế thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn một cái lý do rất là đặc biệt, đó là gì? Khi đối với một cái tủ mà kiểu điều khiển như này và các tủ hiện đại hiện nay, thì khi mà không có cái sensor của ngăn mát như này nhé, cái sensor ngăn mát này bị mất, hoặc là chúng ta đang bỏ hở như này, tức là hở mạch như này, đứt dây, ví dụ đứt dây chẳng hạn, hoặc là hở mạch như này, thì cái mạch điện ấy nó sẽ không bao giờ xuất lệnh. Đấy, xuất lệnh để cấp điện cho cái này, đồng thời là cái damper này sẽ không mở cửa được, nó sẽ đóng cửa các bạn nhé. Rồi, thế thì mình đã lần mạch ấy, thì cái gì do là hiện tại là không có sensor hoặc sensor hỏng thì mạch điện nó vi xử lý nó sẽ không xuất lệnh để điều khiển những cái con chan nhỏ ở đằng mặt sau, để điều khiển cái con quy lớn này, cái con quy 10, vị trí quy 10 này, để cấp nguồn cho cái quạt của cái ngăn mát. Thế thì sau đây thì mình sẽ nối giả cái vị trí như này, và mình sẽ nối sensor ở trong cái ngăn mát nữa. Thì mình sẽ thử cho các bạn xem là khi có sensor ngăn mát thì mạch điện sẽ xuất lệnh cấp điện vào đây, và đồng thời là gì? Đồng thời là sẽ mở damper ra. Rồi mình sẽ tắt đi, mình sẽ nối sensor đã rồi mình quay cho các bạn tiếp, tại vì mình không có người quay. Rồi,
Thì tiếp tục mình sẽ quay cho các bạn xem là mình đã đấu một con sensor khác vào đây rồi. Tuy nhiên mình mới đấu một chân thôi, còn một chân thì mình sẽ để lại để mình sẽ mình sẽ tí nữa mình đấu, mình sẽ cho các bạn xem là hiện tại là damper đang đóng cửa như này đúng không ạ. Đây, damper nó đang đóng như này. Đây, mình cho các bạn xem là damper đang đóng cửa như này nhá. Rồi, được chưa? Để nào cho các bạn xem nó dễ nhỉ. Đây, các bạn thấy là damper đang đóng cửa này. Và hiện tại thì con sensor này mình đang đấu có 1 giây, còn 1 giây mình đang để đây, thì mình sẽ vặn lại sau. Thì các bạn thấy là cái rắc cắm của con sensor ấy, đây này. Rắc cắm mà có con sensor ấy thì các bạn thấy nó có 4 dây, là dây nâu, dây đỏ, dây cam và dây vàng. Thì các bạn thấy là có 2 cái sợi dây trắng, đó chính là cái dây sensor và người ta sẽ đấu ở cái dây đỏ và dây nâu. Còn 2 dây còn lại là người ta để dự phòng. Các bạn nhé, người ta để dự phòng cho cái model khác sẽ lắp thêm một con sensor khác, hoặc là cũng như là một cái vấn đề điều khiển khác, cho nên người ta để dự phòng, cho nên 2 chân này bỏ trống các bạn nhé. Khi mà chúng ta nhìn vào cái rắc cắm này, chúng ta có thể suy luận được là cái dây đấy để làm gì. Thì cái đó thì thực sự ra nó là liên quan đến cái kinh nghiệm mà chúng ta sửa chữa, cũng không ai mà chúng ta có thể là truyền cho nhau được, bởi vì chúng ta phải dựa vào kinh nghiệm, chúng ta sẽ nhận định được là cái rắc này chỉ sử dụng 2 giây, bởi vì đây là rắc nguyên bản. Đó thì các bạn thấy là damper hiện tại là đang đóng cửa và sensor mình đang đấu 1 giây và quạt là không chạy đúng không ạ. Rồi, thế thì mình đã nối 2 cái dây đen trắng giả vào đúng vị trí của nhà sản xuất ở đây. Thì hiện tại thì các bạn sẽ thấy là mình đo là chưa có điện đúng không ạ. Đây, mình sẽ để đồng hồ thang đo 50V DC này. Mình sẽ đo cho các bạn vào 2 cái dây đen trắng này để cho anh em tham khảo. Đây là cái ban bệnh nhiều khi chúng ta xác định nó. Đó, các bạn thấy là mình đo vào 2 cái chân dây đen trắng ở đây. Và các bạn thấy đồng hồ là kim không lên đúng không? Mình sẽ cắm cái que vào đây luôn. Đấy, khó đấy. Rồi. Thôi rồi, mình cắm nó không nặng quá, nó rơi không giữ được thì mình sẽ sau đây mình sẽ đấu nốt cái chân còn lại cho các bạn xem. Thì cái sensor này thì mình sử dụng là sensor ngăn mát, mình sử dụng là 2K các bạn nhé. Mình đang sử dụng cái con sensor của cái tủ Hitachi cũ. Rồi, mời các bạn có thể dùng sensor Panasonic 1,8 đến 2K. Thì sau đây mình sẽ tiếp tục vặn cái dây điện, mình sẽ vặn cái dây điện còn lại này vào đây. Sở dĩ là mình vừa làm vừa quay để cho các bạn xem cái chỗ này là nó sau khi chúng ta vặn cái chân con sensor này vào thì nó sẽ như nào. Sau khi mình đã vặn nốt cái chân con sensor này lại thì các bạn sẽ thấy là mình vặn cả 2 dây đây rồi, cả 2 dây sensor đây rồi đúng không ạ. Thì các bạn thấy là hiện tại thì mình vặn sensor vào thì cái quạt không chạy và cái damper là vẫn đang đóng cửa đúng không ạ. Thì chúng ta sẽ đóng cửa ngăn mát vào. Đó, chúng ta sẽ đóng cửa ngăn mát vào. Chúng ta đóng cửa ngăn mát vào, các bạn chờ cho mình một tí, xong các bạn mở ra và các bạn xem. Thì trong lúc chờ đợi cái mạch điện nó điều khiển ấy, bởi vì chúng ta mở cửa quá lâu thì chúng ta phải đóng cửa vào một tí để cho cái mạch điện nó nhận các tín hiệu. Trong lúc chờ đợi cái mạch điện nó điều khiển thì chúng ta sẽ đo cho mình xem là lúc này ở 2 cái chân đen trắng này thì nó đã có điện áp hay chưa. Đó, thì các bạn này sau khi đấu sensor vào thì các bạn sẽ thấy là đồng hồ chúng ta đo vào 2 chân này đã có điện áp là khoảng 11V đúng không ạ. Đây các bạn nhé. Rồi, có điện áp thì ắt là cái quạt sẽ phải chạy đúng không ạ. Vì bây giờ chúng ta sẽ mở bất chợt ra và các bạn sẽ quan sát nhanh cho mình là sau khi chúng ta mở ra là các bạn thấy là cái quạt nó quay đúng không ạ, nó đang dừng đấy, nó dừng rồi. Và cái damper là lúc này các bạn thấy là nó mở cửa rồi đúng không ạ. Rồi, thế thì như vậy là cái việc là gì? Thiếu sensor sẽ giúp là mạch điện nó sẽ lập tức là gì? Không cấp điện cho cái quạt ngăn mát, đồng thời là hoặc sensor hư hỏng thì nó cũng sẽ không cấp điện cho cái quạt ngăn mát này, đồng thời nó đóng cửa gió lại. Thì sau đây để thử nghiệm xem là gì, chúng ta là khi mà cái nhiệt độ trong ngăn mát này nó đạt yêu cầu thì cái damper này nó có đóng và cái quạt có dừng hay không. Thì bằng cách như sau, thì mình sẽ ở đây mình không mang theo cái nam châm để mình có thể thử em là công tắc từ này cho các bạn vừa quay vừa xem. Không biết có ở đây có cái gì có nam châm không. Thì mình sẽ lấy một cái viên đá ở dưới ngăn đông này, hoặc một miếng thịt này, một cái gì đấy ở dưới ngăn đông này, mình sẽ để vào cái sensor. Đấy các bạn nhé, mình sẽ mượn tạm của khách hàng một cái này, mượn tạm 2 vật lạnh này, mình sẽ để ở đây. Đây các bạn thấy là sau khi ấy cái damper lại đóng rồi đúng không, thì mình đóng cửa vào thì nó lại mở ra này. Đó,
Đây bảng điều khiển các bạn nhé, bảng điều khiển vẫn đang là gì, âm 20 độ này. Rồi mình mở một cái thì các bạn mở ra bất chợt thì các bạn sẽ thấy là cái damper nó đã mở cửa, và cái quạt này là gì, nó đã bắt đầu ngừng. Rồi thì để xem là cái mạch điện nó còn làm việc tốt khi mà cái sensor này nó đủ nhiệt độ hay không, damper có đóng lại không, thì chúng ta sẽ kẹp cái sensor này vào hai cái miếng đá ở đây. Các bạn chờ xíu để mình rút này ra. Chúng ta sẽ kẹp nhờ vào hai cái vật có lạnh như thế này. Chưa? Kẹp này thì hơi lâu. Chúng ta sẽ đợi một lúc để xem là cái khi đủ nhiệt độ thì cái damper nó có gì. Đây nhá, mình mở ra các bạn xem nhá. Đấy, cái damper lại chạy này, ok chưa? Và quạt lại chạy này. Thì bây giờ mình cứ để hai cái miếng thịt nó ép lên cái con sensor. Chúng ta sẽ kiểm tra xem là một lúc nó đủ nhiệt độ thì nó có tự đóng rồi không. Tránh trường hợp là khi đủ nhiệt độ rồi thì damper không đóng sẽ dẫn đến tình trạng là bị đóng đá cái sản phẩm đồ vật để trong cái ngăn mát. Bác ơi, cái khay để đá này nào vỡ một miếng này. Ôi, trẻ con nó lôi rồi ok. Đây là nó vỡ nhá. Đây cháu lấy ra cho thấy nó vỡ như này rồi. Không trả tí nữa này. Thấy thì bảo bác luôn. Rồi mình sẽ dùng cái khay đá này đi để mình thử cho nó nhanh. Trả miếng thịt thì nó hơi lâu. Chúng ta sẽ bỏ hai cái miếng thịt này trả lại cho khách hàng. Rồi. Thì lúc này mình sẽ kiểm tra xem là cái hệ thống mạch điện nó có còn làm việc tốt được cái vấn đề là gì, khi đủ nhiệt hay không. Mình sẽ thả cái sensor này vào cái khu vực có cái đá này. Và hiện tại các bạn thấy là damper vẫn đang mở nhá. Mình sẽ đóng vào, mình chờ khoảng chúng ta sẽ chờ khoảng tầm 1 cho đến 5 phút để xem là cái sensor sau khi nó đủ nhiệt độ thì cái quạt nó có ngừng hay không. Trong lúc chờ đợi thì chúng ta chờ đợi cái sensor nó cảm nhận cái nhiệt độ ấy. Tại vì rất có thể là cái mạch điện này mắc cái bệnh là không ngắt được, cho nên là bị đóng đá cái sợ đồ ở trong cái ngăn mát, cho nên là người ta đã cắt đi và xử lý như vậy. Tại vì mình là người đến sau thì mình cũng sẽ không thể biết là cái nguyên nhân ban đầu nó là gì, khách hàng thì không nắm được, cho nên là chúng ta sẽ phải kiểm tra thôi. Thì hiện tại là mình đo vào đây thì các bạn thấy là đồng hồ gì vẫn đang có điện, như vậy là quạt ngăn mát là vẫn đang hoạt động. Nếu như mà sensor biểu hiện là cảm nhận cho chúng ta là đủ nhiệt độ, mạch điện làm việc tốt, thì chắc chắn là khi đủ nhiệt độ thì nó sẽ gì, nó sẽ ngắt quạt. Đấy, nó sẽ ngắt cái quạt, nó sẽ mất điện quạt và đồng thời là sẽ đóng cửa damper lại. Thí dụ mình đang cài là nhiệt độ là 0 độ, mình đang để nhiệt độ cái ngăn mát này là 0 độ đúng không ạ? Mà đá lạnh thì chắc chắn là lạnh sâu lắm mới được 0 độ. Thì bây giờ chúng ta sẽ đổi cho mình sang là cái nhiệt độ của cái ngăn mát này. Chúng ta sẽ nâng cái nhiệt độ ngăn mát này lên các bạn nhé. Chúng ta sẽ nâng lên cao nhất đi cho nó nhanh ngắt. Ví dụ 6 độ đi. Ok chưa? Chúng ta set 6 độ. Thì sau khi set 6 độ như này thì chúng ta sẽ đo điện, nhanh tay chúng ta sẽ đo điện. Chúng ta sẽ đo điện luôn, xem là nếu mà mạch điện hoạt động tốt thì nó sẽ gì? Nó sẽ ngắt điện của cái các bạn thấy chưa? Khi mà chúng ta đo và chúng ta tăng nhiệt độ lên 6 độ là gì? Là cái ta mất điện. Rồi các bạn nhá. Đó. Chúng ta sẽ mở bất chợt ra này và các bạn thấy là gì? Quạt là đã gì? Đã ngừng rồi đúng không ạ? Quạt đã ngừng và damper là gì? Đã đóng cửa gió. Ok chưa? Và bây giờ mình sẽ bỏ cái khay đá này ra, mình sẽ nhấc khay đá này ra. Thì mình sẽ vừa một tay vừa làm vừa quay cho các anh em tham khảo là cái nguyên nhân chính thức của cái máy này. Mình không cần là người đi trước, mình vẫn có thể điều tra được cái bệnh này của cái máy này thì gì. Và sau đây để kiểm chứng cái việc mà chúng ta khẳng định là nó bị liên quan tới vấn đề sensor của ngăn mát, thì sau khi các bạn biết là mình tăng lên 6 độ thì nó đã ngắt đúng không ạ? Và bây giờ hiện tại thì damper đang đóng cửa và quạt đang ngắt thì mình sẽ đóng cửa lại. Được chưa? Mình đóng cửa lại như này. Và mình sẽ giảm cái nhiệt độ của cái ngăn mát xuống.
ngăn mát là chữ R các bạn nhé. Mình sẽ giảm nhiệt độ xuống này, mình sẽ giảm xuống 1 độ đi, xong mình enter. Rồi mình sẽ chờ khoảng tầm 30 giây hoặc vài giây, 5-10 giây gì đấy, mình sẽ mở ra. Chúng ta set 1 độ thì chúng ta sẽ mở bất chợt. Trong lúc chờ đợi thì chúng ta lại ra chúng ta đo điện. Tại sao là mình lại đo điện? Ở trong lúc chờ đợi cái mạch điện nó hiểu cái cài đặt của chúng ta thì chúng ta sẽ đo thử đây. Nếu đây có điện thì mạch điện lại điều khiển quạt chạy. Đấy các bạn thấy chưa? Thì lại gì? Lại có 10V, 11V rồi. Rồi như vậy chúng ta sẽ mở cửa bất chợt chúng ta mở cửa ra, chúng ta sẽ thấy damper đã mở cửa gió và quạt đã chạy. Rồi vậy là ok. Rồi các bạn thấy chưa? Mở bất chợt thì chúng ta sẽ thấy là gì? Damper đã mở và quạt đã dừng. Như vậy là gì? Cái phần xử lý cái tín hiệu của sensor ngăn mát là cái mạch điện vẫn hoạt động bình thường. Và theo như cái bác chủ ở đây nói á, thì anh thợ trước có nói là cái bo mạch này nó bị lỗi, là phải không có mạch để thay à, hay là như nào ạ bác nhỉ? Bác thợ trước nói là cái phải thay cái mạch điện này nhưng mà không có, sao bác nhỉ? Bảo cái anh thợ trước nói là cái mạch điện của cái tủ này là bị hỏng, là phải thay cái mạch khác nhưng mà đang không có mạch đúng không? Bác không hiểu là nói mình không như nào. Nói với anh nhà cầm về như xong rồi lắp lại bảo là không, bảo là không được đúng không? Không có mạch đúng không? Không biết có nói thế không thì phải không được. Tại vì lúc nãy cháu có nghe loáng thoáng anh nhà nói như vậy. Rồi thì đấy là mình chia sẻ cho anh em là cái quy trình mình sẽ khám chữa cho cái gia đình bác này một cái tủ lạnh sáp 4 cánh như này, là nó bị hư hỏng cái bệnh như vậy. Và nguyên nhân ban đầu thì mình phải điều tra lại, tại vì anh em thợ đã cắt nối rất là lằng nhằng, mình bắt buộc phải điều tra lại để xử lý cho khách hàng. Đấy. Rồi thì như vậy là mình sau khi thử như vậy và mình chia sẻ cho anh em là như vậy là giờ chúng ta chỉ cần thay lại con gì sensor đó là ok. Đấy, và chúng ta đã thử như mình vừa thử là chắc chắn là damper, mạch điều khiển damper tốt, và cái vấn đề xử lý tín hiệu của sensor ngăn mát là rất là ok. Cái ngăn mát này sau khi đã có sensor nó đã điều khiển gì đóng mở damper theo ý muốn, tức là khi mà chưa đủ nhiệt độ chúng ta đặt lên tăng lên 6 độ là nó phải gì giống như là đã đủ nhiệt độ rồi, là phải gì là phải đóng damper lại và phải ngắt cái quạt ngăn mát đi. Và khi chúng ta hạ nhiệt độ xuống là xuống 0 độ hay 1 độ thì các bạn thấy là nó cần làm mát, thì bắt buộc là mạch điện sẽ phải gì sẽ nhận được yêu cầu từ phía cài đặt của người dùng là cần làm mát cái ngăn mát này, và damper nó đã mở ra và cái quạt nó sẽ gì bắt đầu quay, và chúng ta mở bất chợt ra chúng ta sẽ thấy là nó đang quay đúng không ạ? Rồi như vậy là toàn bộ cái quá trình sửa chữa và kiểm tra cái tủ lạnh sáp này thì mình đã chia sẻ cho anh em tham khảo. Thì tuy nhiên là do là không có người phụ trợ trong lúc quay video clip thì mình sẽ không thể là vừa quay vừa đo các anh em bằng một tay được, vì sử dụng đồng hồ một tay rất là khó, thì anh em phải thông cảm. Thế thì nguyên nhân chính của cái ban bệnh này đó chính là việc hư hỏng liên quan tới con sensor ngăn mát mà thôi. Rồi sau đây thì mình sẽ tiến hành đấu nối lại toàn bộ những cái chỗ vị trí mà anh em đã cắt ra như này, đấu lại đúng nguyên bản nhà sản xuất. Và cái mạch điện này thì thực tế là cũng chưa được sửa chữa gì, mình đã lật phía sau ra và mình thấy là gì mạch điện vẫn còn nguyên zin. Đây mình sẽ mở ra cho các bạn xem một tí, không có một số anh em lại bảo là có khi là mình lại sửa đằng sau mạch này thì nhiều khi lại ảo ảo, giống như kiểu một số anh em hay làm ảo ảo đúng không? Mình nói thật sự là mình chia sẻ cho anh em là người thật việc thật. Tuy nhiên cái việc mà mình chia sẻ cho anh em từ trước cái này đều là những cái kinh nghiệm sửa chữa của mình không làm thầy giáo. Tuy nhiên là mình sẽ chia sẻ cho anh em những cái kinh nghiệm mà mình đúc kết, cũng như là những cái mà mình học hỏi được, mình chia sẻ đến anh em để anh em tham khảo, mong là có thể giúp ích được cho các anh em trong các công việc. Các anh em có thể nào chưa hiểu được những cái vấn đề mình chia sẻ trong các cái clip thì chúng ta tham khảo để chúng ta có thêm cái sự hiểu biết cũng như là cái kiến thức cho mình. Rồi thế thì sau đây mình sẽ dở ra cho anh em, chứ mình cũng không phải là làm cái thầy giáo dạy nghề hay phải gì mà phải làm gọi là gì, chúng ta phải là tạo pan để sửa để mà như này như kia khác anh em nhé. Chúng ta cứ chân thành thì chúng ta cũng sẽ hiểu được cũng như là làm được thôi. Rồi anh em nào mà chưa hiểu rõ được thì chúng ta cứ tham khảo nhiều, chúng ta sẽ hiểu được. Thì các bạn mình sẽ quay cho các bạn xem là cái mạch điện này thì cái bác chủ vừa nãy nói là có mang mạch về để sửa, nhưng mà tuy nhiên là chúng ta quan sát toàn bộ là đằng sau cái mạch này là chưa có một dấu hiệu là hàn xì cũng như là sửa chữa gì. Vì thực ra thì các bạn biết là mình là thợ, mình nhìn vào cái là mình biết ngay chỗ nào hàn chỗ nào là chưa hàn của nhà máy, là người ta hàn nguyên bản, quá đơn giản đúng không ạ? Rồi thì đấy là mình quay cho anh em thấy rằng là cái mạch điện là không có hề sửa chữa gì, bản thân cái này là mình cũng chưa hàn xì gì. Đấy, mình sẽ xác định cái ban bệnh nó liên quan tới cái vấn đề gì mà mình sẽ sửa chữa. Còn nếu trường hợp nó bị hư hỏng thì mình cũng sẽ là gì, mình cũng sẽ điều tra và xử lý cho ngay nếu trường hợp mà phải sửa bằng mạch điện. Rồi thì hiện tại thì block vẫn đang chạy và quạt làm mát làm nóng vẫn đang hoạt động ok.
Và cái cửa này thì nó đang mở hơi lâu và mạch đã đang báo kêu tinh tong. Rồi mình sẽ đóng vào là hết. Rồi mình sẽ mở thêm một lần nữa để cho anh em thấy rằng là cái thành công sau khi chúng ta kiểm tra sửa chữa là nó có chính xác hay không. Rồi bất chợt mình mở ra này. Đấy, các bạn sẽ thấy là cái quạt nó chạy đúng không ạ? Cái damper nó đang mở thống truyền thống điện này đúng không? Đấy, rồi ok. Rồi thì sau đây mình sẽ làm gọn đẹp lại mọi thứ và mình xin kết thúc cái video chia sẻ ở đây. Xin chúc tất cả các bạn và các anh em chúng ta sẽ ngày càng sửa chữa thành công hơn nữa, và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video chia sẻ tiếp theo của mình. Và thân ái chào các bạn.